Con không gả đâu. Có đánh chết con cũng không gả cho tên tàn phế Hoắc Cảnh Xuyên đó. Chẳng phải mình đang làm phẫu thuật ở bệnh viện sao? Đây là đâu? Lẽ nào mình xuyên không rồi? Con chưa kịp để cô phản ứng lại, một luồng ký ức xa lạ ùa vào đại não như triều dâng. Tiền kiếp, cô là thánh thủ trung y nổi danh quốc tế ở thế kỷ 21, vì cứu người mà làm việc đến kiệt sức, cuối cùng khiến bản thân đột ngột đăng xuất. Còn nguyên chủ xui xẻo này, vì chị gái hủy hôn, cha mẹ ép buộc, bị tức đến uất nghẹn, thế là bay màu luôn. Vừa hay để cô trở thành kẻ đổ vỏ. Giang Miên hít sâu một hơi, nhanh chóng tiêu hóa tình hình trước mắt. Trong sân, Giang Nham đang bám lấy Giang Nguyên mà làm loạn. Hắn ta là Diêm Vương sống đấy. Chân hắn gãy rồi, tâm lý cũng biến thái luôn rồi. Con muốn gả cho thanh niên trí thức Triệu. Triệu Đông Lai mới là người trong mộng của con. Giang Miên khẽ nheo mắt, ánh mắt lướt qua đám đông hỗn loạn, cuối cùng dừng lại trên cổ tay mình. Ở đó có một vết đỏ nhạt. May mà không gian vật tư trăm tỷ của mình cũng theo tới đây. Kiếp trước làm lụng vất vả cực nhọc, kiếp này tôi chỉ muốn làm một con cá mặn ăn không ngồi rồi. Cô nhanh chóng tìm kiếm trong đầu thông tin về đối tượng xem mắt lần này. Hoắc Cảnh Xuyên, con em cán bộ cao cấp ở kinh thành, đoàn trưởng lương cao, vì bị thương mà tàn tật, tính tình bạo táo, nghe nói còn sớm đăng xuất nữa nha. Có tiền có quyền lại không bám người. Đây đâu phải hố lửa, đây rõ ràng là chế độ ngũ hiểm nhất kim dành riêng cho mình. Là thánh địa dưỡng lão mà, không cần đi làm, không cần phẫu thuật, vừa không nhận trợ cấp hàng tháng chờ chồng đăng xuất, lại còn được thừa kế tiền tất khổng lồ để đi học đại học. Cái sự giàu sang từ trên trời rơi xuống này cuối cùng cũng đến lượt mình rồi. Con danh này còn ngẩn người ra đó làm gì? Chị mày không gả, mày gả thay nó đi. Mau đi thay đồ lẹ lên. Lưu Quế Hoa dùng hết sức bình sinh, giơ tay định tóm lấy Giang Miên. Nếu là nguyên chủ yếu đuối trước đây, chắc chắn đã bị đẩy ngã nhào xuống đất. Nhưng Giang Miên của hiện tại lại là bác sĩ ngoại khoa am hiểu cấu trúc cơ với sức mạnh cốt lõi cực kỳ vững chãi. Chỉ thấy ánh mắt Giang Miên khẽ động, đôi chân trông như đang loạng choạng né sang bên, thực chất là mượn đà, dùng mũi chân âm thầm móc nhẹ ra phía ngoài một cái. Ái da mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Nghiệp chướng mà Giang Miên, nếu mày không gả, cả nhà mình sẽ bị nhà họ Hoắc xử lý hết đấy. Mày định trơ mắt nhìn cha mẹ đăng xuất sao? Giang Miên rủ mắt xuống, nhanh chóng điều chỉnh biểu cảm. Mẹ đừng ép con, Hoắc đoàn trưởng là anh hùng. Chị hai đã không muốn, vậy thì con gả. Giang Nham đứng bên cạnh nghe vậy, tảng đá trong lòng cuối cùng cũng rơi xuống, khóe môi nở một nụ cười đắc ý. Giang Miên à, cô cứ tới cái đại viện lạnh lẽo đó mà chịu khổ đi. Vị trí phu nhân tỷ phú là của tôi rồi. Thế nhưng không một ai nghe thấy. Ngay lúc này tiếng pháo nổ tưng bừng trong lòng Giang Miên. Cảm ơn chị yêu, cảm ơn cả nhà nhé. Kẻ đổ vỏ cực phẩm thế này mà mọi người không cần. Vậy thì tôi xin phép bế đi nhé. Chỉ cần đợi Hoắc Cảnh Xuyên đăng xuất, tôi sẽ trở thành bà gái trẻ giàu có và hạnh phúc nhất. Tạm biệt bàn mổ nhé. Cuộc sống cá mặn ơi, ta tới đây. Ha ha ha, Miên Miên, chịu thiệt cho con rồi. Mau thay đồ cho con bé. Đưa lên xe. 10 phút sau, Giang Miên khoác lên mình bộ hỷ phục đỏ vốn của chị gái, bị nhét vào chiếc xe jeep đang đỗ ở đầu làng. Cứ cười đi bà chị ngốc. Chị đúng là tham bát bỏ mâm. Sau này có lúc chị phải khóc nhè thôi. Hoắc Cảnh Xuyên ơi, tiền tốt của anh. Ồ không, vợ nhỏ của anh đến rồi. Lúc này tại đại viện quân khu, một người đàn ông ngồi trên xe lăn mặt mày u ám, tay siết chặt một bức điện báo, gân xanh nơi thái dương giật giật. Anh ấy vẫn chưa biết rằng một người sở hữu y thuật hiện đại, nắm trong tay không gian trăm tỷ, đầu óc chỉ muốn thăng quan phát tài rồi tiến chồng đăng xuất, đang trên đường tới, trên con đường làm anh tức đến bay. Chị dâu, đến nơi rồi. Đoàn trưởng sau khi bị thương tính tình không được tốt lắm. Đôi khi không phải anh ấy nhắm vào chị đâu. Chị chịu khó một chút, đồng chí Lý. Tôi không sợ, một khi đã gả qua đây rồi, tôi đã chuẩn bị tinh thần chịu khổ rồi. Chỉ cần đoàn trưởng Hoắc không đuổi tôi đi, tôi sẽ hầu hạ anh ấy cả đời. Tiểu Lý cảm động suýt rơi nước mắt. Đúng là một cô gái tốt. Hai người vừa mới đi đến trước cửa, Tiểu Lý đang định giơ tay gõ cửa. Cút, tao đã bảo là không cần bảo mẫu, cũng không cần đàn bà. Bảo chú Bát Bì dẫn người về đi. Cút về quê đi. Tiểu Lý sợ tới mức run bắn người, động tác gõ cửa khựng lại giữa không trung. Chị dâu, anh ấy, có phải anh ấy định tác động vật lý không? Tiểu Lý nhìn mà thấy xót xa, đang định tìm cách an ủi, nhưng không ai biết rằng lúc này Giang Miên dù bên ngoài tỏ vẻ như sắp sợ đến tè ra quần, nhưng bên trong lại như một lão thầy thuốc phân tích độ chất lượng của tiếng gầm này. Chà, tiếng hét này, nội lực thâm hậu đấy. Xem ra phổi của tên Diêm Vương sống này vẫn còn tốt chán. Khí huyết tuy có ứ trệ, nhưng căn cơ vẫn còn đó. Thôi xong, xem ra lời đồn trong thôn bảo anh ta sắp hẹo là giả rồi. Với tố chất cơ thể này thì chắc chắn chưa đăng xuất ngay được đâu.
Xem ra chỉ có thể thực hiện kế hoạch Bi. Ẩn mình dài hạn. Chờ cho anh ta hẹo luôn. Đồng chí Lý, anh cứ về trước đi. Tôi là vợ của anh ấy. Tôi không vào thì ai chăm sóc anh ấy đây? Nói xong, cô ấy đưa bàn tay nhỏ bé đang run rẩy nhẹ nhàng đẩy cánh cửa đó ra. Cánh cửa như dẫn đến địa ngục vậy. Giang Miên bước vào trong. Trên sàn nhà là một đống hỗn độn. Ai cho phép cô vào đây? Tôi chẳng phải đã bảo cút rồi sao? Mang theo đồ đạc của cô rồi cút về nông thôn đi. Lão tử đây không cần đàn bà, càng không cần một người phụ nữ, thậm chí còn chẳng quen biết đến thương hại tôi. Hoắc Cảnh Xuyên gầm lên. Không hiểu tiếng người hả? Tôi bảo cô cút. Em không đi, đã gả cho anh rồi thì em chưa từng nghĩ đến chuyện rời đi. Chị gái chê bai anh, nhưng em thì không. Cha mẹ ép em gả, nhưng trong thâm tâm em hoàn toàn tự nguyện. Cho dù anh có đánh mắng em cũng sẽ ở lại. Sống là người nhà họ Hoắc, hẹo là ma nhà họ Hoắc. Em sẽ chăm sóc anh cả đời. Người đàn bà này bị ngốc à? Bị hét vào mặt như thế mà vẫn mặt dày đòi ở lại chăm sóc mình. Thế nhưng ngay khi Hoắc Cảnh Xuyên định mở miệng, dùng những lời lẽ độc địa hơn để đuổi người phụ nữ không biết trời cao đất dày này đi, thì một tiếng phàn nàn cực kỳ vui vẻ, thậm chí còn mang chút hơi hướng giang hồ, không một chút báo trước chui tọt vào não anh. Vãi chưởng thiệt chứ, quỳ làm tao đau hết cả đầu gối. Cái sàn nhà này cũng cứng quá đi. Nhà họ Hoắc giàu thế mà không thèm trải cái thảm. Hung dữ cái nỗi gì, có giỏi thì anh hét to hơn nữa đi. Tốt nhất là tác động vật lý rồi ném tôi ra ngoài. Ai đang nói đó? Mau đuổi tôi đi đi mà. Cầu xin anh đấy đại ca. Chỉ cần anh đuổi tôi ra ngoài là tôi có thể danh chính ngôn thuận. Sang ở phòng khách bên cạnh rồi. Quan trọng nhất là tôi thấy trên tủ ở phòng khách có đặt một hũ mạch nhũ tinh chưa khui. Đó là mạch nhũ tinh đấy. Tôi ngửi thấy mùi ngọt luôn rồi. Đói muốn hẹo luôn rồi. Từ sáng tới giờ chưa có giọt nước nào vào bụng. Chỉ cần được sang phòng khách, đêm nay tôi sẽ chén sạch hũ mạch nhũ tinh đó. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn chằm chằm người trước mặt, gương mặt vẫn còn vương nước mắt, ánh mắt đầy vẻ thâm tình, trông có vẻ yếu đuối đến mức không thể tự lo liệu. Xin anh Cảnh Xuyên đừng đuổi em đi. Em muốn ở bên cạnh anh. Ảo giác sao? Trong phòng này ngoài mình ra và người phụ nữ đang khóc lóc trước mặt, đến bóng ma cũng chẳng thấy đâu. Cái giọng điệu kiêu căng tham ăn, lại còn hơi mùi lưu manh đó từ đâu ra vậy? Mạch nhũ tinh, anh Cảnh Xuyên, anh có đói không? Anh muốn uống mạch nhũ tinh không? Để em đi pha cho anh. Đậu xanh, chẳng lẽ hắn biết đọc tâm thuật? Sao biết mình đang nhắm hũ mạch nhũ tinh đó chứ? Không đúng, không đúng. Chắc chắn là trùng hợp thôi. Cái đồ thô lỗ như hắn thì hiểu gì về tâm linh tương thông chứ? Đừng làm nhảm nữa đại ca ơi, mau để tôi biến đi cho rồi. Cái bụng của tôi đang biểu tình rồi đây này. Còn không cho tôi sang phòng khách là tôi gặm luôn cái xe lăn của ông tại chỗ đấy. Lần này anh đã nghe rõ một. Nguồn gốc của âm thanh đó chính là từ người phụ nữ yếu đuối trước mắt này. Người mà cả khuôn mặt viết đầy chữ em yêu anh lắm. Em thương anh quá đi của cô vợ nhỏ này. Không lẽ mình không chỉ bị tàn phế mà đến nào cũng hỏng luôn rồi sao? Lại có thể nghe được tiếng lòng của người đàn bà này. Để kiểm chứng cái suy đoán nực cười này, Hoắc Cảnh Xuyên bỗng vươn tay ra, bóp chặt lấy cằm của Giang Miên, ép cô ngẩng đầu lên nhìn thẳng vào mắt mình. Đau, anh Cảnh Xuyên. Anh làm em đau rồi. Bóp cái khỉ gì thế không biết. Tay gì mà khỏe như trâu vậy. Cằm của tôi sắp bị anh bóp nát rồi đây. Tên biến thái này đúng là tâm lý vặn vẹo. Hóa ra lại thích ngược đại nữ nhi yếu đuối. Cứ đợi đấy, chờ đến ngày anh đăng xuất, tôi cũng sẽ tới bóp nát cái hũ cho cốt của anh, giải hết cho cốt của anh đi luôn, để làm phân bón cho đám cỏ dại trước cửa. Mê mơ, tốt lắm. Xác nhận không phải là ảo giác rồi. Người phụ nữ này ngoài mặt là một đóa bạch liên hoa mỏng manh trước gió, trong lòng lại là một đóa hắc liên hoa chỉ mong mình mau hẹo để sớm được siêu thoát. Nhà họ Giang gửi đến đây cái kiểu gì vậy chứ? Rõ ràng là một đồ quỷ đòi nợ. Nhưng nếu bây giờ đuổi cô ta sang phòng khách để cô ta được thoải mái ngủ một giấc ngon lành, uống mạch nhũ tinh của mình, rồi ngày nào cũng đếm ngược mong mình đăng xuất sao? Hoắc Cảnh Xuyên nhìn gương mặt giả nai cực đỉnh của Giang Miên, trong lòng bỗng trỗi dậy một ham muốn trả đũa ác liệt. Nếu em đã yêu tôi đến thế, muốn ở lại chăm sóc tôi như vậy, thì tôi sẽ thành toàn cho em. Tối nay em ngủ ở đây, không được đi đâu hết. Sao, không muốn à? Chẳng phải vừa rồi còn nói sống là người nhà họ Hoắc, đăng xuất rồi cũng là ma nhà họ Hoắc sao? Hay là em đang lừa tôi? Giang Miên lập tức bừng tỉnh. Bản năng sinh tồn khiến cô lập tức diễn sâu như ảnh hậu. Em nguyện ý chứ? Tất nhiên là em sẵn lòng rồi. Chỉ cần được ở bên anh Cảnh Xuyên, dù ngủ dưới đất em cũng vui. Miệng thì nói vậy, nhưng tiếng gào thét trong đầu lại như muốn lật tung nắp thóp của Hoắc Cảnh Xuyên. Kịch bản sai bét rồi đại ca ơi. Anh làm ơn diễn đúng bài hộ tôi cái. Bảo là tên bạo chúa cơ mà. Bảo là không cho người lạ đến gần cơ mà. Anh phải quát lên một tiếng cút, rồi đá văng tôi ra khỏi cửa mới đúng chứ. Cái giường lớn của tôi, mạch nhũ tinh của tôi, cuộc sống độc thân vui vẻ của tôi. Trời ơi, trả lại sự bình yên cho tôi đi mà.
Nghe những tiếng lòng đang sụp đổ đó, tâm trạng kìm nén suốt cả đêm của Hoắc Cảnh Xuyên, tâm trạng thế mà lại tốt lên một chút một cách kỳ lạ. Muốn uống mạch nhũ tinh quá, muốn đợi tôi đăng xuất sao? Giang Miên, chúng ta còn nhiều thời gian mà. Nữ bác sĩ ngoại khoa hiện đại tình cờ xuyên không về thập niên 70, bị ép gả cho một quân nhân tàn tật nhưng lại luôn nghĩ tới thăng quan phát tài rồi đợi chồng đăng xuất. Không ngờ người chồng tàn tật lại có thể nghe thấy tiếng lòng của cô. Sáng hôm sau khi tỉnh dậy, cả người Giang Miên cứ như một con bạch tuộc quấn chặt lấy người Hoắc Cảnh Xuyên. Đậu xanh, sơ ý quá. Sao mình lại coi tên Diêm Vương này là gối ông thế nhỉ? Hoắc Cảnh Xuyên nhắm mắt, hơi thở đều đặn, dường như vẫn đang ngủ say, nhưng chỉ có anh mới biết. Ngay từ lúc cái chân không yên phận của Giang Miên gác lên, vào lúc đó, anh đã tỉnh giấc rồi. Người phụ nữ này ngủ nghe cứ như đang đánh trận vậy. Giang Miên thấy anh chưa tỉnh, liền vội vàng rón rén thu tay chân về, hốt hoảng lăn ra mép giường. Anh Cảnh Xuyên vẫn còn ngủ. Mình phải đi làm bữa sáng cho anh ấy. Mình đúng là một người vợ hiền thục mà. Lạnh chết lão tử rồi. Cái nhà nát này bao giờ mới được sưởi ấm đây? Đói chết mất thôi. Cảm giác như có thể ăn sạch cả một con bò vậy. Đi tới nhà bếp, lòng lạnh ngắt một nửa. Thùng gạo đã cạn đáy, chỉ còn một lớp gạo cũ mỏng dính ở dưới, còn có mấy củ khoai lang khô héo trông như vỏ cây già. Nhà họ Hoắc đường đường mà lại ăn cái này sao? Cái này mà để cho người ăn à? Cho heo ăn heo còn chê đấy. Giang Miên ôm cái bụng đang kia ọc ọc, đôi mắt đảo quanh, nảy ra một ý. Cô thọc tay vào túi, giả vờ đi về phía hậu viện. Ôi chao, cái bụng khó chịu quá. Đi nhà vệ sinh cái đã. Vừa rẽ qua góc tường, chắc chắn xung quanh không có ai. Giang Miên vừa động nghiệm một cái, cảnh tượng trước mắt lập tức thay đổi. Không còn là mảnh sân sau tiêu điều lạnh lẽo nữa, mà là những kệ hàng ấm áp sáng sủa. Một siêu thị ngập tràn đủ loại hàng hóa. Đây chính là bàn tay vàng mà cô mang theo khi xuyên không gian vật tư trăm tỷ. Giang Miên quên đường cũ, lao thẳng đến khu đồ chín. Nhìn những chiếc bánh bao nhân thịt nóng hổi, sữa đậu nành mới xay, con cá quẩy vừa mới ra lò, trứng kho trà. Giang Miên nuốt nước bọt cái ức, cảm giác như linh hồn cũng đang run rẩy. Cô chẳng khách khí chút nào, vô lấy cái bánh bao thịt lớn, rồi cắn một miếng thật to, ngon quá đi mất thôi. Đây mới đúng là ý nghĩa của cuộc sống chứ. Giang Miên một hơi chén sạch 3 cái bánh bao thịt lớn, lại nốc thêm một ly sữa đậu nành nóng, cuối cùng còn bóc thêm một quả trứng kho trà, ăn đến mức miệng đầy dầu mỡ. Lúc này Giang Miên mới mãn nguyện ở một cái giỏ to. Cô ở trong không gian cẩn thận lau sạch miệng, mới luyến tiếc rời khỏi không gian, trở lại căn bếp tồi tàn kia. Nhìn trước gạo cũ và khoai lang, cô bắt đầu trổ tài mà chẳng chút áp lực tâm lý nào. Gạo cũ không cần vo quá nhiều lần, tránh làm mất chất dinh dưỡng. Khoai lang cũng không cần gọt vỏ, dù sao nấu nhiều ra thì cũng như nhau cả thôi. Nửa giờ sau, một bát cháo khoai lang loãng như nước lá đã ra lò. Hoàn hảo, đây chính là thực phẩm nguyên bản, không độc hại. Bữa sáng lành mạnh, ít béo ít đường. Anh Cảnh Xuyên, anh tỉnh rồi à? Chắc là đói lắm rồi phải không? Nhà mình chẳng còn gì ăn cả. Em đã đặc biệt nấu cháo khoai lang cho anh đây. Ninh lau là mới được đấy. Vừa dẻo vừa ngọt, bổ dưỡng nhất luôn đó. Thế nhưng Hoắc Cảnh Xuyên không hề nhìn bát cháo đó. Cánh mũi anh khẽ động đậy. Một mùi hương cực kỳ tinh xảo, nhưng đối với một người từng được huấn luyện đặc biệt như anh, thì đó là mùi hương không thể ngó lơ. Nó len lỏi vào trong mũi anh. Đây là mùi thịt. Không chỉ có mùi thịt, mà còn có một chút hương đậu nành ngọt thanh. Ngay sau đó, tiếng lòng khiến anh đau đầu cả đêm qua bỗng nhiên bùng nổ hương thơm trong tâm trí anh. Bánh bao thịt này thơm thật sự, vỏ mỏng nhân nhiều, cắn một miếng ngập mỡ, lại còn cả sữa đậu nành nữa, độ ngọt rất vừa vặn. Uống xong thấy ấm áp cả người. Ôi ăn no quá rồi. Hơi căng bụng, anh Cảnh Xuyên ăn lúc còn nóng nhé. Tự mình ăn bánh bao uống sữa đậu nành, lại đưa cho mình cháo khoai lang gạo cũ. Con nói đây là để dưỡng dạ dày, còn tự nhận là vợ hiền nữa chứ. Tôi không đói, nhưng sao trong phòng này lại có mùi bánh bao thịt? Bánh bao thịt à? Anh Cảnh Xuyên có phải anh đói đến mức lú lẫn rồi không? Điều kiện nhà mình lấy đâu ra bánh bao thịt chứ? Trong phòng này chỉ có mùi khoai lang thôi. Thế sao? Nhưng tôi ngửi thấy rõ mùi thịt tươi với hành lá. Hơn nữa còn là loại vừa mới ra lò. Vãi thật, chuyện này quá dị quá rồi đấy. Mình rõ ràng đã xúc miệng 3 lần, còn đứng ngoài gió lạnh 10 phút để bay mùi. Hắn lắp camera trên người mình hay sao? Hay là mũi lão này thành tinh rồi, còn thính hơn cả chó nghiệp vụ. Tôi muốn ăn bánh bao thịt, phải là loại vỏ mỏng nhân nhiều, cắn một miếng mỡ chảy tràn trề ấy. Cách miêu tả này giống hệt những từ ngữ trong đầu Giang Miên vừa rồi. Không sai một chữ. Quỷ tha ma bắt. Hắn biết đọc tâm trí hay biết bói toán vậy? Sao lại không có? Không có thì đừng có trước mắt nữa. Đây món ăn chính của cô. À không, món dưỡng dạ dày. Cháu đi ra ngoài. Có chứ. Thấy ông tổ này lại sắp đổi người, Giang Miên vì muốn giữ quyền cư trú đành phải nghiến răng chịu thiệt. Anh Cảnh Xuyên thật ra trong bọc đồ vẫn còn một cái. Đó là của hồi môn nhà đẻ cho em. Em vốn định để dành đến Tết chúng mình mới ăn. Nói đoạn cô đặt bát xuống, quay người đi về phía cái bọc đồ cũ nát kia.
bánh bao thịt của tôi, đồ ăn đêm của tôi, chỗ dựa tinh thần của tôi. Hoắc Cảnh Xuyên, đồ chu bát bì ăn cướp. Đồ thổ phỉ, đến của hồi môn của phụ nữ cũng cướp. Anh có còn là người không hả? Cô giả vờ lục tìm trong túi hành lý, thực chất là dùng ý nghĩ. Đau như cắt lòng lấy từ trong không gian cái bánh bao thịt to đùng, vốn định để dành đêm nay ăn cho đỡ thèm, tuồn nó ra ngoài, gửi anh Cảnh Xuyên. Đây là cái cuối cùng đấy. Anh ăn từ từ thôi. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn bộ dạng đau như cắt lòng của cô, cơn tức nghẹn trong lòng suốt cả tối, cuối cùng cũng tan biến. Anh chẳng hề khách sáo giơ tay ra, giật phát bánh bao từ tay cô. Cảm ơn. Hu bánh bao của mình bị heo ủi mất rồi. Nhìn cái kiểu ăn của anh ta kìa, một miếng mất sạch nửa cái. Đó là tinh hoa của tôi mà. Biết thế này ở trong nhà vệ sinh, tôi nhét hết vào mồm cho xong. Thằng nghẹn chết cũng không để lại cho anh ta. Hoắc Cảnh Xuyên ăn vài miếng là xong xuôi, cảm thấy trong bụng ấm áp hẳn lên, đến cả cơn đau chi ma ở chân hình như cũng dịu bớt phần nào. Anh nhìn vẻ mặt như vừa mất đi thứ quý giá, cộng thêm biểu cảm táo bón khi phải giả vờ hiền thục của Giang Miên, tâm trạng bỗng tốt chưa từng thấy. Đoàn trưởng Hoắc có nhà không? Tôi là chị dâu, nhà họ Lưu ở sát vách đây, nghe nói vợ mới của cậu về rồi. Mấy chị em quân nhân tụi tôi đến thăm chút. Ra đuổi họ đi, bảo tôi ngủ rồi. Si. Ăn no xong là trở mặt không nhận người ngay. Lúc nãy cướp bánh bao sao không thấy đi ngủ đi. Nhưng mà cô cũng không muốn đám người này vào quấy rầy sự yên tĩnh. Giang Miên đi ra cửa, không vội mở ngay. Cô giơ tay kéo lỏng bím tóc Thác Duy Băng, vốn đang gọn gàng cho rối bớt một chút, sau đó lại dụi mắt thật mạnh, cho đến khi vành mắt đỏ hoe. Làm xong tất cả những việc này, cô hít một hơi thật sâu. Trong nháy mắt, từ một nữ cường nhân đầy sát khí chuyển sang trạng thái một đóa bạch liên hoa bị vùi dập. Mở cửa ra, bên ngoài có 3 người phụ nữ trung niên đang đứng, cầm đầu chính là Lưu Quế Phấn ở nhà bên cạnh. Một loa phát thanh có tiếng trong đại viện. Vừa nhìn thấy Giang Miên với bộ dạng quần áo xộc xệch, vẻ mặt đầy vẻ tiều tụy, mắt Lưu Quế Phấn sáng rực lên ngay lập tức, giống như cá mập ngửi thấy mùi xì dâu. Ái cha, đây là Tiểu Giang phải không? Lưu Quế Phấn cũng chẳng coi mình là người ngoài, đẩy Giang Miên sang một bên rồi đi thẳng vào trong sân. Đi nào, xem cái mặt nhỏ nhắn trắng bệnh này kìa, mắt cũng khóc đến sưng húp rồi phải không? Đêm qua chúng tôi đều nghe thấy hết cả rồi. Trong phòng Hoắc đoàn trưởng động tĩnh lớn lắm nha, vừa đập đồ đạc vừa quát tháo người ta. Anh ta không tác động vật lý với em chứ? Đúng thế đấy, Tiểu Giang à, Hoắc đoàn trưởng từ sau khi bị tàn phế, tính khí có hơi tệ một chút, em phải cố mà nhẫn nhịn đi nhé. Các chị dâu, mọi người hiểu lầm rồi, anh Cảnh Xuyên không có tác động gì em cả. Anh ấy đối xử với em tốt lắm. Lưu Quế Phấn vừa nhìn thấy phản ứng này, trong lòng càng thêm khẳng định, chắc chắn là đã bị ăn đòn rồi. Tên Hoắc Cảnh Xuyên này của nhiên là một kẻ biến thái. Thế nhưng ngay khi Lưu Quế Phấn định giả vờ giả vịt an ủi vài câu, một tràng tiếng lòng đầy oán khí xuyên qua bức tường, truyền rõ một vào tai Hoắc Cảnh Xuyên ở trong phòng. Tốt cái con khỉ, hắn ta chỉ là một tên thổ phỉ chỉ biết cướp. Mấy cái bánh bao thịt hồi môn của bà đây, ăn sạch bách xong định quyệt nợ, lại còn bắt mình ra đây làm bia đỡ đạn cho hắn. Thứ đàn ông này nên bị treo lên tường thành cho héo khô luôn đi. Người phụ nữ này đúng là thủ dai thật. Ở ngoài cửa, Lưu Quế Phấn vẫn chưa nhận ra bộ mặt thật của đó bạch liên hoa trước mắt, vẫn còn đang lải nhải không ngừng. Tiểu Giang à, em cũng đừng sợ. Tuy Hoắc đoàn trưởng sau này không đứng dậy được nữa, chuyện ấy có lẽ cũng không xong luôn. Cuộc sống tuy có hơi khổ cực một chút, nhưng dù sao em cũng là người thành phố rồi còn gì. Nếu thực sự sống không nổi nữa, bà ta vừa nói, vừa dùng ánh mắt như đang soi mói hàng hóa để nhìn Giang Miên từ trên xuống dưới, ánh mắt đầy vẻ khinh thường và giễu cợt. Si, bà mới không được thì có, cả nhà bà đều không được nốt. Bà thím Lưu này, trông cái mặt vừa gầy vừa nhọn như của bí ngô héo, nhìn thôi đã biết là loại bà tám rồi. Hai cái lỗ mũi to đến mức nhét vừa 2 củ hành tây, còn cái mồm thì cứ bô bô mãi không ngừng. Thật muốn lấy kim khâu cái mồm bà ta lại cho rồi, thêu thêm cho cái mẫu hoa văn cầm nín luôn. Giang à, chị cũng vì muốn tốt cho em nên mới nói thật đấy. Đàn ông ấy mà, một khi cái chân kia đã hỏng thì cũng chẳng khác gì kẻ bỏ đi. Đến cả cái chân thứ 3 cũng chẳng làm ăn gì được đâu, chứ còn gì nữa. Đoàn trưởng Hoắc bị thương ở cột sống, nghe đâu nửa thân dưới chẳng còn cảm giác gì nữa. Thế thì khác gì mấy tên thái giám trong cung đâu chứ. Em còn trẻ trung thế này, vừa mới gả đi đã phải sống cảnh góa bụa rồi, sau này đen dài đằng đẵng thì biết làm sao mà chịu nổi. Chị thấy chẳng qua là vì nhà họ Hoắc có tiền thôi, chứ chẳng cô gái nhà lành nào thèm đâm đầu vào cái hố lửa này đâu. Cái này gọi là bán rẻ thanh xuân để đổi lấy tiền chứ gì. Ta khinh, cái đồ mụ già héo. Đúng là ăn cơm nhà vác tù và hàng tổng, lại còn bày đặt góa bụa. Bà đây thích thế đấy nhé. Bà đây thả ông tiền mà ngủ, còn thơm tho hơn vạn lần ôm mấy gã đàn ông hôi hám. Dám mắng anh ấy là thái giám, là đồ bỏ đi à. Tôi thấy cả nhà bà mới là đồ phế thải ấy, vừa chui ra từ trạm thu mua đồng nát cái mồm thối hoắc thế này. Sáng nay bà đánh răng bằng chất thải đấy à. Hoắc Cảnh Xuyên cho dù có tàn phế đi chăng nữa thì anh ấy vẫn là anh hùng bảo vệ tổ quốc. Đến lượt mấy mụ đàn bà lắm chuyện các người ngồi đây khu môi múa mép bà. Cẩn thận Diêm Vương sống mà bật dậy, đá một phát tiễn mấy bà bay màu luôn.
Để tổ tiên 18 đời nhà các người phải chui ra từ dưới mộ vì thấy nhục thay cho mấy bà. Bên trong phòng, sắc mặt vốn u ám của Hoắc Cảnh Xuyên, theo những tiếng lòng nổ như ngô răng này, bỗng chốc trở nên vô cùng kỳ quái. Anh đã nghe vô số người bàn tán sau lưng về sự tàn tật của mình. Có người tiếc nuối, có người giễu cợt. Anh cứ ngỡ mình đã sớm tê liệt rồi. Nhưng giờ đây nghe thấy ngoài cửa, người phụ nữ nhỏ bé trông có vẻ yếu đuối không thể tự lo liệu kia lại đang ở trong lòng vì muốn bảo vệ anh, mà mang mấy bà hàng xóm nắm chuyện kia vứt mặt không kịp. Với đủ mọi chiêu trò, luồng uất khí nghẹn ứ trong lồng ngực anh bỗng nhiên tan biến đi quá nửa một cách kỳ diệu, thậm chí còn cảm thấy cực kỳ hà dạ. Lưu Quế Phấn thấy Giang Miên im lặng mãi, tưởng là cô đã sợ khiếp vía rồi, thế là đắc ý lên mặt. Đang nói chuyện với cô đấy. Bị câm rồi à? Sau này ở cái đại viện này còn phải nhờ vào bà chị này đấy. Dầm một tiếng thật lớn, cánh cửa gỗ phòng chính đang đóng chặt bị một lực cực lớn hất văng ra. Chỉ thấy Hoắc Cảnh Xuyên từ từ đẩy xe lăn ra. Gương mặt anh không chút biểu cảm, đôi mắt đen láy như vực sâu thăm thẳm, khóa chặt lấy Lưu Quế Phấn đang đứng ở cửa. Hoắc, đoàn trưởng Hoắc, chúng tôi chỉ là tới quan tâm chút thôi. Nếu chị Lưu đã rảnh rỗi như vậy, còn có thời gian quan tâm đến chuyện đời tư của tôi, thì xem ra dạo này Lưu đại trụ tập luyện quá nhàn hạ rồi. Sắc mặt Lưu Quế Phấn lập tức chuyển từ trắng sang xanh. Lưu đại trụ là chồng bà ta, vừa khéo lại là lính cũ dưới trướng Hoắc Cảnh Xuyên. Tuy hiện giờ không cùng một trung đoàn, nhưng uy danh của Hoắc Cảnh Xuyên vẫn còn đó. Muốn chỉnh đốn chồng bà ta thì dễ như trở bàn tay. Tôi sẽ gọi điện cho đại đội cảnh vệ, đề nghị cho Lưu đại trụ mỗi sáng tối chạy vũ trang 10 cây số, để anh ta sau khi về nhà không còn sức mà nghe mấy lời rác rưởi của bà chị nữa. 10 cây số. Lưu Quế Phấn mắt tối sầm lại, suýt chút nữa thì ngất xỉu. Chuyện này mà để chồng bà ta biết được, về nhà chắc chắn anh ta sẽ tác động vật lý bà ta mất. Vâng. Chúng tôi đi ngay đây. Đi ngay đây ạ. Trong nháy mắt, sân vườn đã yên tĩnh trở lại. À, đỉnh thật sự luôn. Diêm Vương Hoắc uy vũ quá, chửi hay lắm. Pha xử lý này đúng là quá đỉnh. Quả thực là đòn giáng cực mạnh. Tuy là người tàn tật, nhưng khí chất này cao tới 2m8 luôn. Nhìn mụ già kia bị mắng kia, mặt xanh mét luôn rồi. Ha ha ha, vì pha bênh vực này, tôi quyết định tối nay sẽ thêm cho anh một quả trứng, tặng cho anh một lượt like thật lớn luôn. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn đôi mắt tuy đỏ hoe, nhưng sâu bên trong lại lấp lánh sự phấn khích của cô. Khóe miệng vốn dĩ đang căng thẳng đã khẽ nhếch lên một chút mà không ai hay biết. Thêm một quả trứng, người phụ nữ này thật là dễ thỏa mãn. Người phụ nữ này trước mặt chồng thì là một đóa bạch liên hoa đáng thương, nhưng trong lòng thì ngày nào cũng muốn làm góa phụ trẻ để kế thừa tài sản của người chồng tàn tật. Anh Cảnh Xuyên, trong nhà hết gạo rồi. Khoai lang sáng nay cũng ăn hết sạch rồi. Em muốn đi hợp tác xã mua ít lương thực và thức ăn. Có thể cho em ít tiền sinh hoạt không? Hoắc Cảnh Xuyên không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm cô trong 2 giây. Ngay khi Giang Miên nghĩ rằng người đàn ông keo kiệt này sẽ từ chối, Hoắc Cảnh Xuyên bất ngờ đưa tay xuống dưới gối. Sau một lúc tìm kiếm, anh lấy ra một chiếc phong bì cũ. Phong bì mở ra, anh rút từ bên trong ra một xấp những tờ tiền mời cứng in hình công nông. Đó là loại tiền tệ có giá trị nhất thời bấy giờ. Tiền, nhiều tờ đại đoàn kết quá. Chỗ này chắc cũng phải 200-300 đồng ấy nhỉ. Không ngờ dưới gối của tên Diêm Vương sống này lại giấu một quỹ đen nhỏ. Phát tài rồi. Có phải anh ta định đưa hết cho mình quản lý không? Dù sao mình cũng là vợ anh ta mà, quản gia cũng là chuyện đương nhiên thôi. Hey, nếu đưa hết cho mình có nên tham ông một chút không nhỉ? Không được, tham ông một nửa thì lộ liễu quá. Vậy thì chia theo tỷ lệ 3-7 đi, mình bày anh ta 3. Dù sao thì chăm sóc người tàn tật cũng vất vả lắm. Thu ít phí điều dưỡng chắc không quá đáng đâu nhỉ. Chia 7-3 rồi còn đòi thu phí chăm sóc. Cái bản tính của người đàn bà này gõ lạch cạch văng cả vào mặt mình rồi. Muốn bòn rút tiền của mình, định lấy tiền mình đi mua bánh bao thịt ăn mảnh, rồi bắt mình húp cháo loãng à. Mơ đi. Thế là trước ánh mắt mong đợi của Giang Miên, Hoắc Cảnh Xuyên thong thả rút một tờ từ sấp tiền đại đoàn kết dày cộp, cầm lấy mua ít gạo, 2 cân thịt với ít rau xanh, đủ dùng vài ngày đấy. Giang Miên run rẩy đón lấy tờ 10 tệ đó, lòng đau như cắt. Có thế thôi á? Chỉ có thế thôi sao? Ông cả một núi vàng mà lại bố thí cho tôi đúng một hạt gạo. 10 tệ thì làm được cái gì chứ? Chẳng bó dính răng tôi. Kế hoạch chia 7-3 của tôi, quỹ đen của tôi tan thành mây khói hết rồi. Còn nữa, nhớ lấy cả hóa đơn về phải ghi rõ từng khoản chi vào sổ sách. Tôi sẽ kiểm tra sổ, thiếu một xu là tôi hỏi tội cô đấy. Vừa kiểm toán vừa phải ghi sổ. Cái lão này là ác quỷ à? Tưởng bà đây không trị được ông chắc. Làm sổ giả bà đây chưa từng sợ, chưa thấy chiêu khai khống độn giá bao giờ sao? 10 tệ bà đây cũng bòn rút được 1 tệ nhé. Để tôi cho ông thấy thế nào là sức hấp dẫn của ngành kế toán. Em biết rồi anh Cảnh Xuyên, em sẽ tính toán thật kỹ, tuyệt đối không tiêu phí của anh dù chỉ một xu. Cánh cửa vừa đóng lại, căn phòng lại rơi vào sự im lặng đến đáng sợ. Hoắc Cảnh Xuyên tựa vào đầu giường, nghe tiếng bước chân Giang Miên xa dần, và cả trong đầu cô ấy những tiếng lẩm bẩm về cách làm sổ giả nhỏ dần.
Khóe môi anh nhếch lên một nụ cười giễu cợt. Tuy nhiên nụ cười đó không duy trì được bao lâu. Chưa đầy 10 phút sau khi Giang Miên rời đi, một cơn đau thấu xương bất ngờ ập đến từ phía ống quần bên trái trống rỗng. Đau chi ma? Rõ ràng cái chân đó đã không còn cảm giác, nhưng anh lại cảm thấy như có ngọn lửa đang thiêu đốt dưới lòng bàn chân, lại giống như có vô số cây kim thép đang đâm mạnh vào tận xương tủy của anh. Hoắc Cảnh Xuyên nghiến chặt răng không thốt ra một lời, nhưng cơ thể lại không ngừng co giật vì cơn đau dữ dội. Anh vật lộn trong nỗi đau đớn tối tăm, ý thức bắt đầu trở nên mơ hồ, và trước khi tầm mắt dần trở nên tối sầm lại, trong đầu bỗng hiện lên khuôn mặt của Giang Miên. Khuôn mặt lanh lợi, hám tiền nhưng đầy sức sống. Đồ lừa đảo nhỏ hám tiền đó, khi nào mới chịu về đây? Khi Giang Miên vội vàng quay lại, Hoắc Cảnh Xuyên đã đau đến mức thậm chí không còn tỉnh táo. Anh Cảnh Xuyên. Giang Miên gọi một tiếng, không có ai trả lời. Một linh cảm nghề nghiệp khiến tim cô đập thắt lại. Không xong rồi, Giang Miên liền nắm chặt lấy cổ tay Hoắc Cảnh Xuyên. Đây là dấu hiệu của cơn đau tột độ, cứ thế này sẽ bị sốc mất. Cút đi, đừng chạm vào tôi. Không muốn đăng xuất thì đứng yên. Một giọng nói lạnh lùng uy nghiêm, tiếng quát không thể nghi ngờ vang lên bên tai anh. Giọng nói này không còn là của cô vợ nhỏ mềm yếu chỉ biết khóc lóc nữa, mà giống như một vị chỉ huy đang ra lệnh, mang theo một áp lực khiến người ta không thể kháng cự. Ai đang ra lệnh cho anh? Còn chưa kịp phản ứng, Giang Miên đã nhanh tay lấy từ trong không gian ra một bao châm cứu bằng da bò cũ kỹ. Cô làm gì vậy? Ngậm miệng lại. Ông ngoại tôi là bác sĩ chân đất có tiếng trong vùng. Tôi đi theo ông từ nhỏ, nên cũng học lỏm được ít nhiều. Tuy không có bằng cấp, nhưng trị cơn đau này của anh thì dư sức. Nếu anh muốn cả đời này nằm liệt trên giường làm phế nhân, thì cứ tiếp tục động đậy đi. Những lời này nửa thật nửa giả, nhưng giọng điệu lại cứng rắn đến đáng sợ. Hoắc Cảnh Xuyên bị khí thế đột ngột này của cô làm cho sững sờ. Mẹ kiếp, tình trạng thảm hại thế này. Nếu mà mình về muộn thêm nửa tiếng nữa, chắc anh ta đau đến mức đăng xuất luôn mất. Nếu anh mà đăng xuất bây giờ, thì tiền tất còn chưa được phát xuống. Làm góa phụ như tôi thì lỗ vốn quá rồi. Tiền này còn chưa nóng túi nữa mà. Tuyệt đối không được để anh bay màu. Dù Diêm Vương có đến cũng phải đứng sang một bên cho tôi. Dù đang trong cơn đau đớn tột cùng, Hoắc Cảnh Xuyên nghe thấy lời tuyên bố cảm động thấu trời này, anh ta suýt chút nữa là tức đến mức đăng xuất luôn tại chỗ. Hóa ra cứu mình chỉ là để giữ lấy cái máy rút tiền thôi sao? Vẫn chưa kịp để anh ta hoàn hồn, Giang Miên đã châm cực kỳ chính xác vào huyệt bách hội trên đỉnh đầu anh. Thao tác châm huyệt an miên vô cùng lão luyện, đâu có giống một cô thôn nữ chỉ biết khóc nhè chứ. Khi cây kim bạc được hạ xuống, một luồng cảm giác tê mỏi kỳ lạ lập tức ập tới. Cô rốt cuộc là ai? Châm pháp này từ đâu mà có? Tôi là ai ư? Tôi là vợ anh, cũng là vị đại phu cứu mạng anh đấy. Giang Miên căn bản không rảnh để nói nhảm với anh ta. Hành động thô bạo, gạt cái chân phải lành lặn của anh ta sang một bên, sau đó hai tay tóm lấy cái chân bị thương. Cái chân trái đã mất cảm giác, đừng có chạm vào đó. Cút ra. Giang Miên không thèm quan tâm đến sự kháng cự của anh, trực tiếp ra tay sắn ống quần lên tận gốc đùi, lộ ra cái chân trái teo tóp và trắng bệch. Dù tứ chi còn nguyên vẹn, nhưng vì nằm giường lâu ngày và dây thần kinh đã hỏng, cơ bắp đã bị teo đi rõ rệt. Trên đó chằng chịt những vết sẹo phẫu thuật vặn vẹo. Phần đầu gối thậm chí còn có vết thương xuyên thấu đáng sợ, hiện lên màu xanh tím bệnh hoạn. Cảnh tượng này đủ sức làm bất kỳ cô gái bình thường nào cũng phải bật khóc, thậm chí còn khiến người ta buồn nôn. Hoắc Cảnh Xuyên vô thức nhắm mắt lại, chờ đợi khoảnh khắc bị chê bai, sự kinh hãi hoặc là lòng thương hại giả tạo. Thế nhưng tiếng hét như dự đoán đã không vang lên. Thất tà xâm nhập cơ thể, hàn ngừng huyết ư? Kinh lạc hoàn toàn bị tắc nghẽn rồi, thảo nào lại đau đến mức này. Chịu đựng chút nhé, mấy mũi châm tiếp theo sẽ rất đau đấy. Nói xong hoàn toàn không để Hoắc Cảnh Xuyên kịp chuẩn bị, hai cây kìm bạc lần lượt đâm vào huyệt túc tam nì dưới đầu gối và huyệt dương lăng tuyền ở phía ngoài đầu gối. Hoắc Cảnh Xuyên hừ lạnh một tiếng, vừa định mở miệng mắng người, lại thấy Giang Miên rút ra thêm một cây kim bạc nữa, nằm nghía huyệt á môn sau gáy anh ta một chút. Cái miệng này ồn ào quá, hồi nãy vừa gào lên một tiếng làm tôi đau hết cả đầu. Có nên châm vào huyệt á cho hắn câm miệng luôn không nhỉ? Thôi bỏ đi, còn phải để cái miệng đó mà uống thuốc nữa. Vậy thì châm vào huyệt an thần định trí đi, cho hắn hết sức mà chửi bới. Kim bạc đâm vào, Hoắc Cảnh Xuyên chỉ cảm thấy cổ họng thắt lại, sau đó một cảm giác buồn ngủ và thư giãn nặng nề ập đến. Những lời chửi thề vốn đã trực chờ nơi đầu môi, thật sự không tài nào thốt ra được. Người phụ nữ này thật sự dám châm. Giang Miên phớt lờ ánh mắt như muốn tiễn mình đi của anh ta, vừa vê kim bạc, vừa bắt đầu dùng thủ pháp đặc biệt ở xung quanh phần chi bị thương tiến hành xoa bóp chuyên sâu. Trừng, con Trừng à, Trừng nữa đi, tao móc mắt mày ra làm bóng đèn trang trí bây giờ. Lau mà nằm yên đi, làm chuột bạch cho tôi. Bộ châm pháp thấu thiên lương này lâu lắm rồi tôi chưa dùng tới, hơi cho cái đồ oan trùng nhà anh rồi. Nếu không phải vì để anh sống thêm được vài năm kiếm tiền, hôm nay lão nương mới không thèm phí sức xoa bóp cho anh đâu. Mỏi hết cả tay rồi. Chuột bạch, đại oan chủng. Vì tiền trợ cấp, Hoắc Cảnh Xuyên anh minh một đời, không ngờ lại rơi vào cảnh bị một con nhóc lừa đảo coi như vật thí nghiệm. Thật thê thảm. Thế nhưng ngay khi anh đang bừng bừng lửa giận, kỳ tích đã xảy ra. Theo nhịp vê kim và xoa bóp từ ngón tay của Giang Miên, cơn đau chi ma vốn như kim thép đâm vào tủy xương thật sự đã bắt đầu thay đổi.
Luồng ấm áp đó chạy dọc theo kinh lạc, xua tan đi những khí lạnh bị đóng băng, khiến cái chân tàn phế luôn lạnh lẽo và đau nhức quanh năm của anh. Lần đầu tiên anh cảm nhận được hơi ấm của sự sống. Khoảnh khắc này, Hoắc Cảnh Xuyên bỗng quên mất cô là kẻ lừa đảo nhỏ đang nung nấu ý định làm góa phụ. Anh chỉ cảm thấy người phụ nữ nghiêm túc này đẹp đến nao lòng. Phù, mạch tượng cuối cùng cũng ổn định rồi. Cảnh Xuyên ca, anh còn đau không? Nhìn cái gì mà nhìn, bị y thuật tinh thâm của bà đây chinh phục rồi chứ gì. Đúng rồi đó, hãy gọi tôi là Giang Thần Y. Chút xung động vừa nhen nhóm, trong lòng Hoắc Cảnh Xuyên bỗng chốc tan tành mây khói. Dù cơn đau đã dứt, nhưng kinh lạc ở chân anh bị tắc nghẽn quá nặng. Cơ bắp cũng bắt đầu teo lại và xơ cứng. Chỉ dựa vào châm cứu là không đủ, còn phải kết hợp với xoa bóp bấm huyệt để đánh tan các khối cơ bị xơ cứng. Giang Miên vẻ mặt tập trung, ngón tay ấn lên những thớ cơ cứng như đá, xoa bóp qua lại. Đúng là dân luyện võ có khác. Những đường nét cơ bắp này tập luyện đỉnh thật sự. Đây chính là kiểu mặc đồ nhìn gầy, cởi đồ ra là đầy múi trong truyền thuyết đây mà. Chật chật, cái body này mà đi làm người mẫu nam thì chắc chắn là át chủ bài luôn. Cảnh Xuyên nghe thấy những lời nhận xét lộ liễu trong đầu. Trên gò má nhợt nhạt, không tự chủ được mà hiện lên một vệt đỏ ngượng ngùng. Người phụ nữ này rốt cuộc có biết xấu hổ là gì không? Người mẫu nam là cái gì? Át chủ bài là cái gì? Thế nhưng tay Giang Miên không dừng lại, lòng bàn tay cô men theo mặt trong đùi từ từ di chuyển lên trên, càng lúc càng tiến gần đến vùng cấm không thể nói thành lời. Nhịp thở của Hoắc Cảnh Xuyên lập tức rối loạn. Ái cha, run dữ vậy sao? Đôi chân này vừa dài vừa thẳng, tuy toàn là vết sẹo, nhưng lại mang vẻ đẹp nam tính đầy phong trần. Cảm giác sờ vào thật không tệ. Nếu chân mà không bị tàn, thì cặp chân này mình có thể chơi cả năm không chán. Hoắc Cảnh Xuyên cảm thấy mình sắp nổ tung rồi. Chơi cả năm, cô ta lại còn thèm thuồng mình nữa chứ. Cảm giác xấu hổ cực độ khiến cả người Hoắc Cảnh Xuyên như muốn bốc hỏa. Anh ta nghiến răng nghiến lợi, hổ thẹn đến mức muốn đăng xuất luôn. Chỉ hận không thể ngất xỉu ngay tại chỗ, hoặc là đập vỡ cái sọ của người phụ nữ này để xem bên trong có phải toàn là mấy thứ đen tối không. Sao lại nóng thế này? Sao mặt lại đỏ bừng lên thế kia? Không lẽ Diêm Vương sống lừng lẫy, Hoắc Tam thiếu của giới thượng lưu lại vẫn là một trai tân thuần khiết đấy chứ? Mình chỉ bóp chân thôi mà, cũng chưa chạm vào chỗ hiểm đâu cơ chứ. Sao anh ta cứ làm như tôi, cướp đi sự trong trắng của trai nhà lành vậy? Hoắc Cảnh Xuyên nhắm mắt lại, tuyệt vọng quay đầu sang một bên, nghiến chặt răng. Tôi thề là đợi đến khi mình cử động được, anh nhất định phải khâu cái miệng của người phụ nữ này lại, còn cả cái não của cô ta cũng phải định dạng lại hết. Anh Cảnh Xuyên, anh thấy nóng ạ? Hay là để em cởi bớt cúc áo cho anh dễ thở nhé? Cút đi, người phụ nữ này chỉ là nấu một bát canh xương cho ông chồng tàn tật, không ngờ lại trực tiếp nắm được chiếc chìa khóa quản lý tài chính. Anh Cảnh Xuyên, anh tỉnh rồi à? Đây là canh xương em hầm cả buổi chiều đấy, có thêm cả dược liệu nữa, bổ dưỡng cho cơ thể nhất luôn. Anh mau uống lúc còn nóng đi. Uống đi mà. Đại lang ơi, à không, đại ca, đây là canh đại bổ thập toàn đấy, có thêm nước linh tuyền độc quyền của thần y đây. Người khác có muốn uống cũng không được đâu. Đại lang, là vị đại lang nào? Võ đại lang, người phụ nữ này đang ám chỉ trong canh có độc à? Sao vậy anh Cảnh Xuyên? Không nóng đâu, em nếm thử rồi. Mau uống đi, xương này mua bằng tiền thật bạc thật đấy. Để tầm bổ cho anh, em đã phải chi mạnh tay làm đấy. Mau khỏe lại đi, rồi còn đi thăng chức, phát tài để còn kiếm tiền nuôi em. Anh xem, chút thịt trên xương này em đều lọc hết ra cho anh rồi, còn em chỉ ăn chút củ cải cho nhẹ bụng thôi. Thời buổi này tìm đâu ra người vợ biết điều như tôi chứ? Có cảm động đến mức muốn khóc không? Hoắc Cảnh Xuyên nhìn Giang Miên, dù trong lòng cô ta đầy dẫy tính toán, một mét tép nhảy, thậm chí còn ví anh như Võ đại lang, nhưng đúng là cô đã nhường miếng thịt duy nhất cho anh, bản thân chẳng ăn lấy một miếng. Hoắc Cảnh Xuyên cơn giận trong lòng trỗi dậy vì cái danh đại lang, chẳng hiểu sao lại bị ánh mắt này dập tắt. Hu thơm quá đi mất. Nhìn anh ấy ăn ngon lành chưa kìa. Mình cũng muốn ăn thịt quá. Không được, không thả con tép sao bắt được con tôm. Vì hạnh phúc lâu dài, phải nhịn. Ngay khi cô định bưng bát canh củ cải của mình lên để ăn tạm cho qua bữa, một đôi đồ đưa sang. Thêm, mặt trời mọc đằng tây rồi sao? Hoắc bát bì lại cho mình thịt ăn à? Thịt mỡ quá tôi không ăn được. Cô giải quyết đi, tự mình ăn đi, đừng có lãng phí lương thực đấy. Còn bày đặt kiêu kỳ nữa. Được rồi, nể tình anh cho tôi ăn thịt. Cái biệt danh Võ đại lang tạm thời gỡ bỏ cho anh. Cảnh Xuyên ca, chuyện em biết y thuật ấy, anh có thể đừng nói cho ai biết không? Tại sao? Ông ngoại em nói rồi, mấy cái này đều là bài thuốc dân gian ở nông thôn, không được lên mặt báo đâu. Nếu để người ta biết được, lại bảo em làm chuyện mê tín dị đoan, sẽ bị bắt đi đầu tố mất. Em sợ lắm. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn bộ dạng giả vờ sợ hãi của cô, vừa định nói gì đó thì cái giọng nói hống hách trong đầu kia đã tuôn sạch sành xanh sự thật ra rồi. Sợ cái con khỉ, thời đại nào rồi? Còn đầu tố gì nữa, chủ yếu là bà đây sợ phiền phức.
Làm hì hục mà chẳng có xu nào. Vụ làm ăn lỗ vốn này bà đây không làm. Anh mà dám làm lỗ át chủ bài của tôi sẽ thừa lúc anh ngủ, ngày nào cũng châm vào huyệt đau của anh, khiến anh sống không được mà đăng xuất cũng chẳng xong. Nghe rõ chưa hả? Châm huyệt đau, gan người đàn bà này đúng là càng lúc càng lớn rồi. Gớm, lại còn dám đe dọa cả cấp trên. Có điều y thuật của cô ta chỉ dùng được cho bản thân thôi à. Với lại, vì tôi đã chữa khỏi chân cho anh, sau này anh có thể đối tốt với tôi một chút không? Đừng có lúc nào cũng hung dữ với tôi. Mau đồng ý đi. Mau đồng ý đi mà. Sau này tôi sẽ là ngự y riêng của anh. Đây là vị trí đòi hỏi kỹ thuật cao đấy. Phải thêm tiền, nhất định phải thêm tiền. Đưa có 10 đồng thì làm được cái gì? Tôi muốn nắm giữ quyền lực tài chính. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn đôi mắt đang hiện rõ hai chữ đưa tiền của cô. Khuấy miệng anh khẽ nhếch lên một cách kín đáo. Anh đưa tay vào dưới gối tìm kiếm một hồi. Tim Giang Miên ngay lập tức vọt lên tận cổ họng. Đôi mắt nhìn chằm chằm vào tay anh. Là gì thế? Tờ đại đoàn kết sao? Hay là một sấp phiếu? Đây là chìa khóa tủ. Tiền và phiếu trong nhà đều ở trong tủ hết. Sau này em phụ trách chữa chân cho tôi. Dù là mua thuốc hay mua thức ăn, thiếu tiền thì cứ tự vào đó mà lấy. Chìa khóa tủ. Vậy chẳng phải có nghĩa là sau này đống đại đoàn kết trong phong bì đó, mình muốn lấy bao nhiêu thì lấy bấy nhiêu sao? Vãi chưởng, đây đâu chỉ là chìa khóa. Đây là tấm vé thông hành đến cuộc sống hạnh phúc mà. Chia 37 gì chứ? Bây giờ tất cả đều do mình quản rồi. Ha ha ha, cảm ơn anh Cảnh Xuyên nha. Anh yên tâm, tôi nhất định sẽ coi cái chân của anh như chân của chính mình mà chữa trị. Đảm bảo sẽ khiến anh nhảy nhót tưng bừng. Đúng là một kẻ lừa đảo nhỏ dễ dỗ dành. Ngay khi hai người vừa lập xong liên minh y bác sĩ, bầu không khí hiếm khi hòa hợp như vậy. Một hồi bước chân dồn dập lao tới. Đoàn trưởng, không xong rồi. Có chuyện lớn rồi. Lão thủ trưởng đột nhiên phát bệnh, không thở được nữa. Mặt tím tái hết rồi. Có chuyện gì vậy? Quân y đâu? Quân y tới rồi. Nhưng mà, lão thủ trưởng, đó là chứng phù nề thanh quản cấp tính do bệnh cũ tái phát. Tình hình quá nguy kịch rồi. Quân y nói có lẽ không qua khỏi đâu. Chính ủy bảo tôi mau tới đây. 10 ngày qua gặp mặt lần cuối. Phù nề thanh quản. Phát bệnh bao lâu rồi? Chưa tới 10 phút. Vẫn cứu được, anh Xuyên đưa em đi với. Em cứu được ông ấy. Lão Trương, ông đừng dọa tôi mà. Bố ơi, bố tỉnh lại đi. Bố ráng chịu đựng nhé. Huyết áp, không đo được huyết áp. Mạch đập quá yếu. Giọng anh quân y thực tập run cầm cập. Có vẻ đã bị tình huống này dọa cho chết khiếp. Hoàn toàn mất khả năng phán đoán rồi. Người nhà vây kín thành một vòng, khóc lóc thảm thiết. Khóc cái gì? Tránh hết ra cho tôi. Phải công nhận một điều, khả năng làm chủ sân khấu của tên Diêm Vương sống này đỉnh thật sự. Tuy chân đã phế, nhưng khí thế này đúng là cực phẩm, làm người ta muốn xỉu vì ngầu. Được rồi, anh đã dọn đường xong. Tiếp theo cứ để thần y đây trổ tài nhé. Cô làm cái gì thế? Cô là ai? Đứa con gái nhà quê từ đâu tới đây? Đừng có làm càn, đây là tư lệnh đấy. Chỗ cho cô đụng vào chắc. Người không phận sự ra ngoài hết. Bệnh nhân đang rất nguy kịch, không được để bất kỳ ai làm phiền. Cô ở đơn vị nào? Có biết quy tắc không hả? Cô ấy là vợ tôi, Giang Miên. Cứ để cô ấy khám. Có chuyện gì Hoắc Cảnh Xuyên tôi đền mạng. Cảnh Xuyên, anh điên rồi sao? Cô ta chỉ là một đứa nhà quê. Tránh ra hết đi. Nếu không muốn ông ấy đăng xuất thì tất cả im miệng hết cho tôi. Biến khỏi đây mau. Đây là người trong lời đồn đó hả? Vì muốn bớt một miệng ăn cho nhà mới phải gả đi làm cô vợ nhỏ chịu ức hiếp sao? Cái khí thế này, có bảo là viện trưởng bệnh viện lớn chắc người ta cũng tin sái cổ. Tiếng quát của Giang Miên mang theo uy lực quá lớn, khiến cho lúc này chẳng một ai dám tiến lên ngăn cản nữa. Giang Miên chẳng thèm quan tâm đến ánh mắt của những người xung quanh. Lúc này trong mắt cô chỉ có bệnh nhân. Đây là kỹ thuật gia truyền của nhà họ Giang ở kiếp trước, chính là Quỷ Môn Thập Tam Châm phối hợp với bộ dụng cụ chuyên trị các ca cấp cứu, giành người từ tay Diêm Vương. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn gương mặt không chút sắc máu của Giang Miên, nhưng góc nghiêng lại vô cùng tập trung. Tim anh treo ngược lên tận cổ họng. Anh đang đánh cược mạng sống của ân sư, đánh cược cả mạng sống của chính mình. Để đặt cược vào bản lĩnh của Giang Miên, 3 mũi châm hạ xuống. Tư lệnh Trường vẫn nhắm nghiền mắt, không có bất kỳ phản ứng nào. Sự im lặng chết chóc xung quanh bắt đầu dao động. Trương Lan sắp vỡ vụn, tiếng khóc nghẹn nơi cổ họng. Tên bác sĩ thực tập kia, ánh mắt cũng lộ rõ vẻ biết ngay là không được. Sự chế giễu hiện lên ngay khoảnh khắc tuyệt vọng nhất. Ông lão bất ngờ lên cơn co giật dữ dội, thân trên bật dậy, một ngụm đờm vàng đặc bị ho mạnh văng ra ngoài. Sống rồi. Cha ơi, cha thở lại rồi. Phù, xin nữa thì hẹo. Chỉ cần chậm nửa phút nữa thôi, đại não lão già này sẽ bị thiếu oxy, gây ra tổn thương không thể cứu vãn. Lúc đó có cứu được cũng thành kẻ ngốc thôi. Mạng lão già này cứng thật đấy. Cũng là do tổ tiên hiển linh mới gặp được cô nãi nãi này. Run rẩy đi lũ phàm phu tục tử. Hãy gọi ta là Đấng cứu thế. À mà lão Trương Tình lại nhớ trả công nhé.
Tôi muốn phiếu thịt. Thật nhiều phiếu thịt đấy. Kỹ thuật thần sầu. Đây là loại châm pháp gì vậy? Đây quả là một điều kỳ diệu phi y học. Sống rồi, thật sự sống lại rồi. Anh Cảnh Xuyên, làm em sợ muốn đăng xuất luôn hu hu. Lúc này có phải em hung dữ quá không? Em không cố ý đâu. Em chỉ quá lo lắng muốn cứu thủ trưởng thôi. Em sợ ông ấy sẽ bay màu ngay trước mặt mình. Em sợ lắm. Vẻ ngoài yếu đuối, bất lực và kinh hồn bạt vía này, làm gì còn chút bóng dáng nào của khí thế nữ chiến thần hết cút đi lúc nãy. Cứ như một đóa bạch liên hoa mỏng manh trước gió bão vậy. Diễn tiếp câu không muốn hẹo thì im miệng lúc nãy đi. Khi thế mạnh đến mức ngay cả đoàn trưởng như tôi cũng phải tạm lánh đi vài phần. Thế này đã sợ đến hẹo rồi sao? Cô em à, cảm ơn cô nhiều lắm. Cô đúng là đại ân nhân của nhà họ Trương chúng tôi. Lúc nãy là do tôi có mắt như mù. Đều nhờ vào đồng chí cả. Kỹ thuật châm cứu đó, tôi có thể thỉnh giáo một chút không? Tránh ra, không thấy vợ tôi đang sợ phát khiếp à? Cô ấy gan bé sức yếu, không chịu nổi sự phiền hà đâu. Hi hi, cái bia đỡ đạn Hoắc Diêm Vương này đúng là dùng tốt thật. Chủ nhiệm Vương của bệnh viện quân khu tới muộn, lúc này đang cầm ống nghe. Khám cho tư lệnh Trương đã tỉnh lại. Ông ấy kiểm tra đi kiểm tra lại tận 3 lần. Vẻ mặt kinh ngạc đó, cứ như là vừa thấy ma vậy. Kỳ tích, đúng là kỳ tích y học. Đồng chí này, rốt cuộc cô vừa dùng kỹ thuật châm cứu gì vậy? Đó không phải là châm cứu bình thường đúng không? Cháu cũng không biết là kỹ thuật gì nữa. Chỉ là ông ngoại cháu trước đây là bác sĩ Trần Đất. Cháu theo ông đi khám bệnh từ nhỏ. Ông dạy cháu gặp trường hợp này thì cứ châm như vậy. Bảo là phương thuốc dân gian thôi ạ. Phương thuốc dân gian, nếu đây là phương thuốc dân gian thì mấy chuyên gia như chúng tôi nên về quê làm dụng hết rồi. Đúng là cao thủ ẩn danh trong dân gian mà. Thôi được rồi, đừng làm con bé sợ. Cô bé à, hôm nay nếu không có cháu thì cái mạng già này của ta coi như ra đi rồi. Cháu đã cứu mạng ta, chính là ân nhân của Trương Kiến Quốc này. Tất cả nghe cho rõ đây. Sau này con bé nhà họ Hoắc này chính là cháu gái ruột của Trương Mộ tôi. Ở trong cái đại viện này, ai mà dám bắt nạt con bé, tức là đang đối đầu với tôi. Nghe rõ chưa? Lời này vừa thốt ra, tất cả mọi người có mặt ở đó, ánh mắt nhìn Giang Miên hoàn toàn thay đổi. Có câu nói này của tư lệnh Trương, tại đại viện quân khu này, Giang Miên chính là sự tồn tại có thể đi ngang mà không sợ ai. Nữ bác sĩ ngoại khoa thế kỷ 21 tình cờ xuyên không về thập niên 70, dùng y thuật hiện đại cứu sống thủ trưởng quân khu. Không ngờ lại nổi tiếng chỉ sau một đêm, trở thành gương mặt vàng được săn đón nhất đại viện. Sáng sớm Giang Miên vừa mở cửa ra, cô đã bị cảnh tượng trước mắt làm cho giật mình. Chỉ thấy trước cổng tiểu viện nhà họ Hoắc, một hàng dài người đứng chờ đông nghịt. Ái cha bác sĩ Giang ra rồi kìa. Giang à, chị dâu đợi em nãy giờ rồi. Đây là trứng gà nhà chị vừa mới đẻ xong, vẫn còn nóng hổi luôn nè. Đặc biệt mang đến cho em và đoàn trưởng Hoắc tầm bổ. Với lại cái chân phong thấp này của chị dạo này đau quá. Em xem có thể bớt chút thời gian xem giúp chị được không? Chị Trương khách sáo quá rồi. Đều là hàng xóm láng giềng cả mà. Giúp đỡ lẫn nhau là chuyện nên làm. Mau vào nhà ngồi đi chị, em xem cho chị ngay đây. Thôi này, trứng gà là hàng hiếm đấy. Không lấy thì phí, chỉ cần nộp phí đăng ký thì chị chính là khách hàng VIP của em. Chị dâu Hoắc, đây là rau cải bó xôi mới hái ở ruộng về còn tươi rói nè. Cái lưng tôi dạo này không đứng thẳng nổi, nhờ cô châm cho vài mũi. Giang ơi, đây là nấm khô nhà ngoại gửi lên nè. Thằng bé nhà chị biếng ăn quá, có phải bị khó tiêu không em? Trong phút chốc, cái sân nhỏ nhà họ Hoắc bỗng chốc biến thành cái chợ. Giang Miên ai đến cũng đón, quà cáp nhận hết sạch sành xanh. Chẳng mấy chốc, trên bàn ở phòng khách đã chất thành một ngọn núi nhỏ. Thế nhưng nhìn một hồi, chân mày của Hoắc Cảnh Xuyên bắt đầu nhíu lại. Người đông quá rồi. Từ sáng đến giờ, Giang Miên đến một ngụm nước cũng chưa kịp uống, đã thấy đám hàng xóm này còn bàn ra tán vào, ồn ào đến mức nhức cả đầu. Quan trọng nhất là cô ấy mải lo thu trứng gà với khám bệnh. Đã suốt 2 tiếng đồng hồ rồi, chẳng thèm nhìn anh lấy một cái. Xem ra đã đến lúc phải lập ra quy củ trong nhà rồi. Bác sĩ Giang, xem giúp tôi cái vai này với. Mỏi đến mức không nhấc lên nổi rồi đây. Ấy đừng chen lấn chứ, đến lượt tôi rồi mà. Tiểu Giang, nhà tôi có ông nhà bị nấm chân, cô kê cho cái đơn với. Cứu mạng, tôi héo mất thôi. Đây là cái giá của sự nổi tiếng à? Thế này thì mệt quá đi mất. Lừa của đội sản xuất cũng chẳng phải cày cuốc kinh thế này. Tiểu Giang à, cái đầu của tôi. Hoắc đoàn trưởng, mấy giờ rồi? Các người coi đây là cái chợ đấy à? Nếu mọi người đã tin tưởng y thuật của vợ tôi như vậy, vậy thì chúng ta lập ra quy tắc đi, tránh để cô ấy bị kiệt sức. Thứ nhất, từ ngày mai, mỗi ngày chỉ khám đúng 3 ca. Trừ trường hợp cấp cứu ra, ai muốn khám thì liệu mà đến sớm xếp hàng. Thứ hai, khám bệnh trả tiền là lẽ đương nhiên. Vật tư cũng được, phiếu tem cũng xong, tuyệt đối không nợ nần. Ai mà định chiếm hời thì đừng trách tôi không nể tình. Thứ ba, sau 6 giờ tối miễn tiếp khách.
Đây là thời gian riêng tư của vợ chồng tôi. Không ai được đến làm phiền cả. Vừa dứt lời, đám hàng xóm định ăn vạ không đi. Bị luồng sát khí này dọa cho run lẩy bẩy. Ai mà dám mặc cả với Diêm Vương sống chứ? Chưa đầy nửa phút sau, phòng khách đang đông đúc bỗng chốc vắng tanh. Mệt dã rời luôn. Vệ sĩ Hoắc đỉnh thật đấy. Đây chính là cảm giác khi có chống lưng sao? Hơn nữa quy tắc này đặt ra quá tuyệt. Mỗi ngày chỉ xen cho 3 người. Chẳng phải là kiểu marketing khan hiếm của các chuyên gia cao cấp đời sau sao? Chậc chậc chậc. Cái đầu óc này của Hoắc Cảnh Xuyên không đi làm kinh doanh thì phí của trời. Giang Miên hớn hở đứng dậy, bắt đầu kiểm kê đống trứng gà trên bàn, cùng đống rau xanh và phiếu tem. Phát tài rồi, phát tài rồi. Thu hoạch hôm nay bằng người khác làm lụng cả nửa tháng trời. Người ngoài đã đi hết sạch. Giang Miên, nếu cô đã nghỉ ngơi đủ rồi, có phải cũng nên cho tôi tăng ca một chút không? Tăng ca sao anh Cảnh Xuyên? Anh thấy không khỏe ở đâu à? Cảnh Xuyên mặt không đổi sắc chỉ vào chân trái của mình. Rõ ràng cái chân đó hôm nay đã bắt đầu dần có cảm giác lại rồi. Thậm chí lúc không có ai, anh còn có thể thử cử động ngón chân. Nhưng lúc này anh lại khẽ nhíu mày. Với vẻ mặt đang rất đau nhưng vẫn cố nhịn. Chân tôi cảm thấy lại hơi đau rồi. Kiểu đau thấu tâm can ấy. Có lẽ cần em giống như đêm hôm đó. Xoa bóp thật kỹ một chút. Lại đau ư? Không nên chứ. Mạch tượng rõ ràng rất ổn định mà. Chẳng lẽ do hôm nay đông người quá? Ồn ào làm anh ấy bị rối loạn khí huyết. Được rồi, đã là khách hàng VIP thì sẽ thêm đãi ngộ đặc biệt cho anh. Nằm yên đi, Giang thần y đến đây. Trong lúc đó, chị gái Giang Miên là Giang Nham đang hy hục giặt đống quần áo bẩn của cả nhà Triệu Đông Lai. Giang Nham, cô giặt cái áo mà định lề mề đến tận sang năm à? Bữa sáng đâu? Muốn bỏ đói cho tôi với con trai tôi đang xuất hả? Mẹ, sao ngay đây ạ? Giang Nham ngoảnh đầu nhìn người đang ngồi bên cửa sổ. Triệu Đông Lai đang mải mê đọc sách. Người đàn ông này trông đúng là nho nhã tuấn tú, là đối tượng thầm mến của bao cô gái trong thôn. Nhưng chỉ khi thực sự gả về sống chung, Giang Nham mới nhận ra đây hoàn toàn là một kẻ phế vật. Vai không thể gánh, tay không thể xách, súng dụng làm việc đến nửa điểm công cũng chẳng kiếm nổi, lại còn phải dựa vào cô vợ mới này nuôi nấng. Đông Lai, hết củi rồi. Anh đi lấy ít củi đi. Việc nặng nhọc này là việc cô phải làm. Không thấy tôi đang học bài à? Trong sách tự có nhà vàng. Sau này tôi còn phải làm đại sự. Sao có thể làm mấy việc thô kệch này? Giang Nham nhìn đống quần áo chưa giặt xong, lại nhìn gã chồng chỉ biết vẽ bánh và bà mẹ chồng độc ác. Trong lòng bỗng thấy xót xa. Đây chính là cuộc đời mà mình đã trọng sinh, là những ngày tháng mình đã tốn bao công sức giành lấy. Kiếp trước sau khi em gái gả cho Triệu Đông Lai, tuy cũng có vất vả vài năm nhưng sau đó Triệu Đông Lai đã đỗ đại học, rồi dấn thân vào kinh doanh, trở thành phu nhân tỷ phú khiến ai nấy đều ngưỡng mộ. Còn mình gả cho Hoắc Cảnh Xuyên, dù cơm no áo ấm, nhưng người đàn ông đó lại bị tàn tật, tâm lý biến thái, tính tình bạo táo. Mình đã ở trong cái đại viện lạnh lẽo đó, sống cảnh góa bụa suốt cả đời. Không sao, không sao. Giang Nham, mày phải nhịn. Chỉ cần vượt qua 2 năm này, đợi đến năm 1977 khôi phục kỳ thi đại học, Triệu Đông Lai sẽ thành tỷ phú, mình sẽ là phu nhân tỷ phú. Đông Lai, mai là ngày về nhà ngoại, chúng ta phải ghé qua tỉnh thành một chuyến. Đi tỉnh thành làm gì? Cứ trực tiếp về nhà cô không phải được rồi sao? Tiền đi lại không tốn chắc. Chúng ta phải đến đại viện quân khu. Tôi muốn đi thăm cô em gái tốt của tôi, sẵn tiện để nó thấy tôi đã cưới vì tình yêu, đang sống hạnh phúc thế nào. Hơn nữa nhà họ Hoắc có tiền, chúng ta đến đó biết đâu còn kiếm chắc được chút đỉnh, lấy vài thứ tốt mang về nhà mẹ đẻ. Như vậy chúng ta cũng được nở mày nở mặt chẳng phải sao? Được rồi, vậy thì đi xem tên tàn phế đó thế nào. Giang Miên, cô cứ đợi đây. Kiếp trước cuộc đời phu nhân tỷ phú của cô giờ là của tôi rồi. Kiếp này cô cứ mục nát trong cái đại viện quân khu đó đi. Ông lấy tên tàn phế đó mà sống cả đời đi. Hôm đó, Giang Miên đang hớn hở, xách theo túi sườn heo mà bệnh nhân hôm nay đặc biệt gửi tặng, đi về phía đại viện. Tối nay nên làm sườn xào chua ngọt nhỉ? Hay là làm sườn kho tàu đây? Hoặc là hầm canh sườn củ sen, để bồi bổ canxi cho Hoắc Cảnh Xuyên. Giang Miên vui vẻ tính toán. Trên người mặc một chiếc áo khoác bông màu quân đội mới tinh. Đó là Hoắc Cảnh anh Xuyên vừa mới bảo cảnh vệ đi lấy về hôm kia. Sau mấy ngày được linh tuyển trong không gian nuôi dưỡng, lại thêm ăn ngon ngủ kỹ chẳng chút ưu phiền, cả người trông mơn mởn hẳn ra, chẳng giống chút nào một cô vợ nhỏ hay chịu uất ức, chẳng khác nào đóa hoa phú quý được nâng niu trong hũ mật. Giang Miên, cô. Sao cô vẫn chưa đăng xuất? À, không. Ý tôi là cô. Cô sống tốt quá nhỉ, ôi chao. Tôi cứ ngỡ là ai, ăn mặc như dân tị nạn thế này. Suy chút nữa là không nhận ra, chẳng phải là người chị tốt khóc lóc đòi gả.
Cho tình yêu để làm phu nhân tỷ phú đó sao? Mới có mấy ngày không gặp, sao đã tiều tụy thành mụ vợ sáp vàng thế kia? Chị, anh rể, sao hai người lại tới đây? Là đến thăm em sao? Ái chà chị ơi, sao sắc mặt chị kém thế? Có phải bên nhà anh rể khổ quá nên không được ăn no không? Ai không được ăn no chứ? Đông Lai nhà chúng tôi là người đọc sách, ăn uống thanh đạm. Không giống như cô, xách thịt sống chạy khắp nơi. Thô tục. Giang Miên, cô đừng giả vờ nữa. Bộ đồ này là nhà họ Hoắc bố thí cho cô phải không? Hoắc Cảnh Xuyên tên tàn phế đó có phải ngày nào cũng tác động cô không? Cô cầm thịt trên tay, có phải bị ép ra ngoài làm việc nặng để hầu hạ hắn không? Chị ơi, đây là em rể chị năn nỉ mua cho em đấy. Tác động em à? Do anh ấy còn chẳng dám lớn tiếng với em. Sợ em không chữa chân cho nên phải làm hết việc nặng. Thôi nào, đây là cái khăn chải gối người ta tặng em. Em mang về làm sườn xào chua ngọt để tự ăn đấy. Chị nghĩ nhiều rồi. Anh Cảnh Xuyên đối xử với em tốt lắm. Bộ đồ này là anh ấy sợ em lạnh nên đặc biệt mua cho. Chỗ sườn này cũng là anh ấy bảo em gầy quá nên bảo em mua về tầm bổ. Không thể nào, hắn là một tên tàn phế. Lấy đâu ra tiền và phiếu để mua mấy thứ này cho cô? Chắc chắn là cô đang nói dối. À, em hai này, nếu em đã sống tốt như vậy, chỗ sườn này có thể cho anh chị mượn một ít không? Chị gái em dạo này sức khỏe không tốt, sẵn tiện bồi bổ một chút. Dù sao Hoắc đoàn trưởng cũng chẳng thiếu mấy miếng thịt này. Mượn kiểu thịt ném cho chó, có đi không có về ấy hả? Muốn ăn thịt thì đi nằm mơ đi. Đem đi cho chó ăn cũng không cho các người. Ai nói tôi không thiếu mấy miếng thịt này? Thịt của tôi chỉ để cho vợ tôi ăn. Người ngoài đừng hòng húp được miếng nước dùng nào. Giang Nham thấy dùng biện pháp mạnh không xong, không những chẳng xin được thịt mà còn bị Hoắc Cảnh Xuyên nói một câu làm cứng họng, lập tức thay đổi chiến thuật. Miên Miên à, chị biết trong lòng em khổ cực. Tuy bây giờ em ăn ngon mặc đẹp, nhưng phụ nữ ấy mà, cuối cùng vẫn phải xem gả cho người đàn ông thế nào. Hoắc đoàn trưởng tuy trước đây là anh hùng, nhưng dù sao bây giờ cơ thể bị tàn tật, tính tình lại kỳ quái. Em cũng đừng để bản thân chịu ấm ức quá. Có vài chuyện nhịn một chút là qua thôi. Không giống như Đông Lai nhà chị, anh ấy là học sinh trung học chính quy, sau này sẽ làm việc lớn, thi đại học. Với lại Đông Lai rất chu đáo với chị. Tình cảm vợ chồng chị rất tốt, đặc biệt là rất hòa hợp. Triệu Đông Lai cũng rất phối hợp với cô ta. Dù thèm thuồng đống sườn trong tay Giang Miên, lại càng bị vẻ đẹp hiện tại của Giang Miên làm cho ngẩn ngơ không rời mắt được. Nhưng cái mắt người có học thì không được đánh mất. Em hay à, cổ nhân có câu, lẽ nào uốn gối khom lưng, trước quyền quý làm ta chẳng thể tươi cười. Vật chất tuy quan trọng, nhưng sự hòa hợp về tâm hồn mới là cái gốc của vợ chồng. Ái cha, em cũng hãy tự giải quyết ổn thỏa đi. Hoắc Cảnh Xuyên ngồi trên xe lăn, anh nhìn cặp vợ chồng kỳ quặc này kẻ tung người hứng. Không chỉ mỉa mai anh tàn tật, tính khí kỳ quái, còn ám chỉ anh chuyện ấy không được, không thể mang lại hạnh phúc cho Giang Miên. Nếu là trước đây, anh đã sớm bảo cảnh vệ tống cổ họ đi rồi. Nhưng hôm nay anh không động đậy, bởi vì anh nghe thấy một tiếng lòng còn sắc bén hơn cả dao đâm. Người có học cơ đấy. Nhìn cái bộ dạng yếu đào tơ liễu của hắn kìa. Bờ vai thì hẹp như cái móc áo, đùi còn chẳng to bằng cánh tay lão tử. Loại này đến cái gánh còn chẳng nhấc nổi. Cái thứ gió thổi là bay này, ở thời hiện đại có một cái tên khoa học. Đồ gà yếu mà còn đòi làm việc lớn. Tôi thấy cái tài nhất của hắn là bám váy đàn bà, lại còn vác mặt ra nói chuyện hài hòa. Cái đồ gà yếu này chỉ có cô mới coi như báu vật, đâu có như Hoắc Cảnh Xuyên nhà tôi. Nhìn bờ vai rộng, eo săn chắc này xem, nhìn cơ ngực căng tràn cả quân phục này đi. Mặc dù chân hiện tại tạm thời không được, nhưng hôm qua lúc mà sắc tôi đã sờ qua rồi. Cơ bụng tả mùi cứng như đá, nhìn là biết sức mạnh cốt lõi cực đỉnh. Thể lực chắc chắn là vô đối. Chật, kiểu đàn ông đầy hormone này mới đúng là cực phẩm nhé. Gà yếu như Triệu Đông Lai xách xếp cũng không xong. Hoắc Cảnh Xuyên vốn dĩ vì Giang Nham chế giễu mà mặt mày u ám, lúc này khóe miệng không kìm được mà nhếch lên, không tài nào giấu nổi.